Chào mừng quý vị đến với chương trình Góc Khuất cùng với Chelsea trên Little Saigon TV. Chelsea cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Và hôm nay chúng ta có đề tài nói đến về học khu của Westminster và cũng như là ở trường, một trường rất là đặc biệt, có những cái programs giúp cho quý vị khán giả nào mà đang tìm những cái mà lớp học mà cho những em mà mình nói là từ học sinh bây giờ là như phải nói là chị Từ Ái và cô hiệu trưởng April sẽ giới thiệu thêm cho những em nào mà đang có muốn thêm một cái mà phát triển hơn về những cái lớp mà mình nói về art, science, STEAM program. Thì bây giờ Chelsea giới thiệu và cảm ơn chị and April so much for joining the show. Thank you. Từ Ái xin gửi lời chào tái ngộ đến với quý khán thính giả của chương trình Góc Khuất. Hôm nay Từ Ái được hân hạnh mời đến đây để mà có một cuộc nói chuyện rất là thân mật với Chelsea cũng như là cô April Dare. Từ Ái xin giới thiệu tới quý khán thính giả, cô April Dare là hiệu trưởng của một cái trường rất là đặc biệt trong học khu Westminster, là một cái trường Gate Magnet School, và cô hiệu trưởng cũng từng là cô hiệu trưởng của con trai của Từ Ái. Cho nên hôm nay Từ Ái rất là vui được gặp lại cô April Dare và mời cô April Dare sẽ có một vài lời giới thiệu chào mừng đến quý khán thính giả trong dịp đầu năm là Year of the Tiger. I'll have you, April Dare, saying some words to the audience. Hi. Thank you for having me. This is an exciting opportunity to come and talk to you about Sequoia Academy's programs and to be able to tell you a little bit more about how Sequoia Academy came about, how we are striving to meet the needs of all of our students, unique needs in this 21st century, to really prepare them for college and career readiness in the future. So I'm excited to be here. Thank you for the opportunity. Thank you. Chị thông dịch luôn đi. Dạ, Từ Ái xin nói sơ qua là cô April Dare mới gửi lời chào đến quý vị, và cô hôm nay sẽ trình bày với quý vị những cái chương trình rất là đặc biệt của trường Sequoia để làm sao mà cho các học sinh ưu tú. Nếu quý vị có những con em mà ưu tú, quý vị có thể gửi đến để cho các em có thể tập dượt những cái kỹ năng suy nghĩ đa chiều và các em có thể chuẩn bị cho những cái nghề nghiệp trong tương lai của các em. Cảm ơn quý vị. Mời Chelsea. Hồi nãy em có nghe là chị và cô April đây có nói về chương trình, những cái mà mình nói về Gate and Magnet. Có thể nói thêm về cái chương trình đó như thế nào? Những quý vị nào biết Gate là như thế nào? Còn chị nói Magnet là như thế nào? She's asking about the Gate Magnet program. So, is it one program or two different separate programs? So the GATE program stands for Gifted and Talented Education. So the GATE program that we have really looks at helping our students to explore topics in more depth and complexity, which means that we offer the ability for our students to use different prompts and different levels of questioning that helps them to go deeper into the topics that we're studying. So for example, we might have within one of the topics that they're studying, they might be looking at something with animals and their habitats. So we might be reading stories about them, using the icons to help us look at more of the details, or using them to look at different perspectives of animals and their habitats, looking at science also with them studying the habitats and how they could create more friendly, eco-friendly habitats in the zoos. They could be using math. We try and incorporate all of those things into our teaching so that our students have a more well-rounded, cross-curricular program that draws them and engages them and helps them to accelerate their learning. So we have classes that are based with those like-minded students that are labeled as GATE, but all of our teachers are GATE certified. They're all trained. And the GATE program is really good teaching. So that happens throughout our entire school. All of our students receive a GATE education, and we're able to just accelerate students and have students in achievement classes where we help support their unique and individual needs with those programs. Okay, I'll try my best to go over some of that. Cho nên là bây giờ thưa với Chelsea, với quý vị, là Từ Ái xin nói sơ lược lại cái chương trình GATE của cái học khu nói chung cũng như là trường Sequoia nói riêng, là các em sẽ được thúc đẩy để mà suy nghĩ sâu sắc, suy nghĩ xa hơn, Chelsea, về một cái vấn đề mà các em đang học. Ví dụ như các em học về các cái con vật và môi trường sống của con vật, thì không phải là các em chỉ học cái kiến thức, và cái kiến thức thì nó chỉ đụng tới ngoài da của mình thôi. Nhưng mà khi các em có thể trao đổi với nhau và các em có thể biến những cái kiến thức đó thành những cái việc thực hành, những cái việc chính xác, là các em cũng có thể
làm thêm, coi như là get their hands dirty đó, tức là so then they can actually tìm hiểu và các em có thể thực hành là tại sao các cái con vật nó lại sống trong cái môi trường như vậy, và các em sẽ được kích thích để mà các em suy nghĩ xa hơn, các em sẽ có thể tìm tòi nhiều hơn trong cái chương trình đó. Cảm ơn chị, thank you. And I know that GATE is a very special program. Who can qualify? Do they have to go through testings? And what is it the parents? Can anyone be into the GATE program? Yes, so at our school, we actually are able to test our students earlier on. So we begin testing for GATE in kindergarten, and that doesn't mean if they don't qualify in kindergarten that they're out. We continue to see if they're progressing, and if they're ready for that at a different grade level, we will test them again. But all of our students that do not qualify for GATE, we still believe that every student has gifts and talents that need to be explored, and that they need to be able to have an opportunity to really find that academic success. So even our students who aren't considered, that don't qualify by testing, still have access to all of that educational, all of the education that we do with GATE in every one of our classes. As I said before, our teachers are all trained, and they all utilize the GATE thinking, the GATE education philosophy in our classes. So all teachers are GATE certified from kindergarten. Yes. And we do have TK program too, is that yes, right? And a pre-K, yes. They are considered it now pre-kindergarten, but yes. Okay. Cho nên là như Chelsea đã biết là cái trường Sequoia nó rất là đặc biệt, là các em được thi ngay từ cái lớp mẫu giáo. So với các cái trường khác thì lớp 2 mới được thi, Chelsea. Nhưng mà từ cái trường Sequoia thì các em đã được thi từ chương trình mẫu giáo. Nhưng mà nếu các em không có đậu thì không có nghĩa là các em phải ra khỏi chương trình, mà các em vẫn được đào tạo và các em vẫn được thúc đẩy để các em tiến xa hơn một chút, và các em sẽ được thi lại vào năm lớp 1 hoặc là năm lớp 2 cho tới khi nào các em được vào chương trình thì thôi. Và nếu các em không được vào thì các em vẫn có những cái sự đào tạo rất là kỹ lưỡng như các em khác, vì cô đã cho chúng mình biết đó là tất cả các cô giáo ở trường đều là GATE Certified, có nghĩa là các cô đều được đào tạo để dạy các em bằng chương trình GATE, có nghĩa là các em ưu tú và có những khả năng đặc biệt. Và như cô nói đó là you said all kids are talented. I was going to say it's important to just reiterate that all students are welcome at Sequoia. So whether they qualify in our gifted program, which would be one of our accelerated courses, or they do not, they're still welcome, and they'll still receive an education that helps to develop their unique needs. Wow. So I'm just like amazed, because with everything going on right now with COVID, does that affect anything at all? I mean, it has. So one of the things that's been great about COVID, if I can say that, if there's anything that's been great about it, is, our teachers have been able to be challenged to look at different ways for different delivery methods to get that teaching out to our students. So one of the things that we started to develop during COVID was a project-based learning. So learning how to be able to better incorporate all the different curricular areas. So as I was saying before, not just looking at language arts, math, science as separate curricular areas, but really figuring out how to integrate them so that learning goes across the disciplines. Our students learn to have learned to be more actively involved in their education by thinking like different disciplinarians. They might think like a zoologist in my previous example of learning about animal habitats. And that project-based learning has helped engage more of our students, and it's translated back into, now that we're back in person, into having a more cohesive curricular structure, still centered around the standards. Thì cái đại dịch Covid nó cũng cho chúng ta rất là nhiều bài học, và nó cũng thử thách chúng ta rất là nhiều. Qua đó thì trường Sequoia cũng đã tìm những cái cách để mà vẫn cho các em có thể học được các cái chương trình gọi là liên môn như cổ vừa nói đó. Tất nhiên là học theo cái STEAM, là mình có Science, Technology, và mình sẽ cộng cái STEAM với lại cái chương trình GATE chung với nhau, thì các em nó sẽ được có rất là nhiều cái cơ hội để mà làm những cái project together. Những cái project có nghĩa là các em nó sẽ được chọn lựa
và cái sự chọn lựa đó các em có thể làm chung hoặc là làm riêng, và các em vẫn có cách để suy nghĩ sâu sắc hơn, để các em có thể tìm tòi và các em có thể dùng những cái sự tưởng tượng của mình. Imagination, right, is very important. Và cái STEAM đó thì ngoài cái Science, Technology và trường Sequoia cũng rất là mạnh về arts, fine arts, manual arts, social arts. They have all of that at Sequoia as well. Yes, so the kids really, they have a lot of opportunities to grow.